break, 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 có nghĩa là sự gãy, bị gãy. Đây là một chân từ. Bây giờ ta hãy lấy ví dụ trong câu nha. Break a leg, break a leg, có nghĩa là chúc may mắn ha. Trong cái câu này cái từ break nó lại có nghĩa chúc may mắn, chứ không phải là một người bị gãy chân nha. Break a record, break a record, phá kỷ lục. You break my heart, you break my heart, có nghĩa là anh làm tan nát trái tim em. Break the rules, break the rules, có nghĩa là phá luật đó. Take a break, take a break, nghỉ giải lao. Break the silence, break the silence, phá vỡ sự im lặng. Break the news, breaks the news, break the news, thông báo tin tức. Break into a house, break into a house, break into a house, đột nhập vào nhà.